急に会議が開かれるのさ。夏休みどこに行くかじゃない？それならやっぱり沖縄でしょ。ソーキそば食べたい。お金を考えなよ。いくらかかるのさ。やっても食べたい。だからね、いっそお兄ちゃんにうまいことハワイに連れてってもらってさ。いや、仕事が忙しいでしょ。それってひ妹の生まれとか困るとか UMR のこと？生まれCome with me and you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin. Trời thả vạt nắng khiến áo tóc em hoe vàng. Chiều nay đi giữa thành phố em bỗng thấy sao mơ màng. Tìm cho mình một không gian bật bài nhạc làm em chill. Tâm hồn em phiêu ra theo áng mây bên trời thả vạt nắng khiến áo tóc em hoe vàng. Chiều nay đi giữa thành phố em bỗng thấy sao mơ màng. Tìm cho mình một không gian bật bài nhạc làm em chill. Tâm hồn em phiêu ra theo áng mây bên trời. Em dạo này ổn không? Còn đi làm ở công ty cũ. Con đi sớm về hôm nhưng mà đồng lương vẫn không ký đủ. Đồng nghiệp của em thế nào? Trong thang máy có chào với nhau, có nói qua nói lại và những cuộc họp có đào với nhau. Sếp của em thế nào? Dễ tính hay thường gắt gỏng? Anh ta có thương nhân viên hay thường buông lời sắc mộng? Em 싸여들까봐 시작해 서른 없이 back up balance It's me 나예요 다를 거 없이 요즘엔 뭔가요 내 갓을 탐색하는 불빛 scanner 오늘은 몇 점인가요 jealous 걔는 대체 왜 저런 옷을 좋아한담 기분을 알 수